Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Video hôm nay của mình sẽ là makeup dành cho Halloween, biến mình thành một cô mèo thật là đáng yêu. Dưỡng ẩm cho da, hôm nay mình dùng Clinique Dramatically để dưỡng ẩm. Sau đó mình dùng kem lót của Cartier, thấm đều kem lót, bôi đều kem lót xa và lấy Beauty Blender để tán đều da. Bước tiếp theo là kem nền. Kem nền hôm nay mình sử dụng cũng là của Cartier. Kem nền của Cartier thì độ che phủ rất là tốt, không gây bí lỗi chân lông và che được rất nhiều khuyết điểm da. Sau khi dùng kem nền xong, mình sẽ dùng phấn phủ Cartier để tán đều da mặt để có thể có được một lớp nền hoàn hảo nhất. Dạo này thì mình rất là thích các sản phẩm Cartier cho nên là mình sẽ viết một review rất là cụ thể và mình sẽ để link ở phía dưới cho các bạn xem nhé. Highlight và cọ khối, mình sẽ highlight ở trán, mũi và cằm. Sau đấy mình sẽ bôi để che khuyết điểm ở dưới mắt. Bởi vì mèo mà con mèo mà mình hướng đến sẽ là một con mèo dễ thương, cho nên mình sẽ đánh khối nhẹ ở dưới cằm và hai hốc má, ở trên trán một ít để tạo ra một khuôn mặt thon gọn hơn. Open up my fucking heart like a bypass and yeah, I can see that I'm blessed, but I'm just missing one thing, success. See, I can see the days pass by. I wonder if my clock is broken. Is it really my time? Maybe it's not my time. What if I'm Sau khi highlight và đánh khối xong, bây giờ sẽ là đến mũi cái mát. Trước tiên thì mình sẽ lấy một màu mắt nâu để đánh khối, để tạo viền mũi. Bởi vì đặc trưng của mèo là mũi rất nhỏ, cho nên là mình rất thích cái đó. Thì mình tạo viền mũi rất là rõ và đánh vào hốc mắt nữa để tạo ra một hốc mắt sâu hơn cho cái mắt mèo. Nhìn rất là dễ thương. When motherfuckers crying for an iPad, while kids dying cause they fighting for a rice bag. There's so much more to life than a price tag, so of course it's hypocritical when I brag. I try to find the balance and the right path, trying to stay grounded without changing my flight path. It's an impossibility. They're just opposites of me, and I'm just lost in this debris. Is it this clock or is it me? Feeling time is at a standstill, and it's the only wound that it can't heal. Half these other rhymers only half skilled. It's like I'm just a diamond in a landfill. Yes, I can see that I'm blessed, but I'm just missing one thing, success. Và nâu có tông cam để đánh vào mắt, bầu mắt và đánh vào cuối mắt để tạo ra một mắt hốc mắt sâu hơn. Sẽ tạo độ sâu cho mắt bằng một màu nâu đậm và tán đều ra hốc mắt để làm cho mắt của nó rất là sâu và ấn tượng hơn. Với thao tác này thì các bạn nên dùng một đầu cọ nhỏ để có thể dễ dàng vào sâu ở hốc mắt và dễ dàng đánh trong mắt thì nó rất là sâu và rất là quyến rũ nhé. Vì mình muốn mix các màu mắt lại để có thể dùng màu hồng phấn và màu nâu để có thể tương đồng với cái tai mèo mà mình đang đeo ấy, cho nên là cái việc đánh mắt của mình cũng nó hơi tốn thời gian một tí. Bây giờ đến bước eyeliner này thì theo mình vẽ rất là đơn giản. Các bạn chỉ cần vẽ từ từ một vô đến không thì sẽ sôi vào vào không đấy. Từ từ các bạn vẽ một hình tam giác ở đuôi mắt để tạo ra một cảm giác mắt nhìn mắt dài hơn và mắt được to hơn. Rồi sẽ là đến bước kẹp mi và chuốt mi. Hôm nay thì mình không có mi giả bởi vì mắt mình hôm nay hơi yếu, nhưng mà mi giả sẽ chấm mắt rất là nhiều, cho nên là mình chỉ chuốt mi thôi. Chuốt lông mày và lông mi xong, bây giờ mình sẽ vẽ mũi mèo. Mũi mèo thì thật ra mỗi người sẽ có một kiểu vẽ khác nhau, cho nên cái này rất là khó nói. Mỗi người thì theo sở thích của mình và cái này cũng không có quy tắc nào cả, cho nên các bạn cứ vẽ theo tùy thích thôi. Bởi vì Halloween mà, mình thích thì mình vẽ thôi. Và bây giờ mình sẽ vẽ ria mép và một vài đốm nhỏ hình trái tim ở cạnh mắt để tạo ra sự ngọt ngào và dễ thương của mèo. Bởi vì hôm nay mình dùng tai mèo màu hồng và con mèo của mình sẽ là theo style ngọt ngào, cho nên mình sẽ dùng son màu hồng cam. Đã xong. Chúc các bạn một lễ Halloween vui vẻ và trở thành một con mèo dễ thương nha. Các bạn hãy like và subscribe nếu các bạn thích nhé. Chào các bạn.